Khánh My xin gửi đến quý vị và các bạn lời chào trân trọng và yêu thương. Trân trọng cảm ơn sự đồng hành của quý khán thính giả khi đã like, share và để lại lời bình trên mỗi video của Nguyện Ước, giúp chúng tôi hoàn thiện hơn mỗi ngày. Năm 2000, anh Minh, một chàng trai đang khỏe mạnh, bỗng thấy mệt mỏi bất thường. Đi khám bệnh, anh được nghe thông báo mình bị mắc căn bệnh ung thư tuyến giáp hạch. Choáng váng và buồn bã, nhưng anh quyết định đương đầu với căn bệnh. Anh đi chữa trị nhiều nơi, thuốc thang mỗi ngày, nhưng tình trạng bệnh vẫn như vậy. 10 năm sau, căn bệnh trở nặng, chỗ hạch ở cổ càng sưng tấy đau đớn, khiến anh tìm cách chữa trị bằng tập yoga, nhân điện v.v. nhưng vẫn không dứt. Nghĩ rằng đằng nào mình cũng chết, anh Minh từ một chàng trai thật thà quay ra ăn chơi, đàn điếm sa đọa, rượu chè trai gái. Tuyệt vọng, anh quyết định lên chùa tìm những ngày bình yên cuối đời. Thế rồi, một hộp quà gửi đến đã thay đổi cuộc đời anh. Món quà đó là gì vậy? Quý vị hãy cùng Khánh My đón nghe câu chuyện ung thư tuyến giáp hạch, xuất gia không thành, món quà đặc biệt đã hồi sinh cuộc đời. Giọng đọc Tịnh Lạc, ghi theo lời kể của nhân vật Yến Nhi. Tôi tên là Trần Thanh Minh, sinh năm 1976, quê ở thôn Phú Mỹ, xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên. Tôi sinh ra và lớn lên ở một vùng quê nghèo khó. Tuy cuộc sống vất vả, khó khăn, nhưng rất yên bình. Nhưng mọi thứ đột ngột thay đổi vào năm 2000. Lúc đó tôi 24 tuổi. Từ một thanh niên cường tráng khỏe mạnh, tôi bỗng thấy mệt mỏi và khó thở mỗi khi đi lặn hoặc đào hầm. Thấy lạ, tôi đi khám bệnh. Tại bệnh viện lớn Đà Nẵng, bác sĩ kết luận tôi bị ung thư tuyến giáp hạch. Không tin đó là sự thật, tôi tiếp tục đến kiểm tra tại Bệnh viện Ung bướu Sài Gòn. Kết luận của bác sĩ vẫn là ung thư tuyến giáp hạch. Lúc đó tôi không muốn chấp nhận thực tế, nghĩ mình còn trẻ, còn bao ước mơ chưa thực hiện. Dù đau buồn nhưng tôi không đầu hàng. Tôi chạy chữa khắp nơi, đi hết bệnh viện này đến bệnh viện khác, từ Tây Y sang Đông Y. Mỗi ngày tôi chi tới 100.000 tiền thuốc. Dù vào thời điểm ấy, tôi làm một ngày công lao động chỉ kiếm được từ 50 đến 70.000. Có bệnh thì vái tứ phương, vì vậy tôi tìm tới cả thầy để cúng bái. Nhưng sau có cảm giác ghê rợn nên thôi. Sau hơn 2 năm chạy chữa khắp nơi, các tế bào ung thư tuyến giáp hạch không hết. Nhưng bệnh tình của tôi cũng duy trì ổn định được gần 10 năm thì chuyển biến nặng. Các khối u bắt đầu di căn, đặc biệt tại vùng cổ. Khối u tụ thành từng cục lớn, sờ vào thấy mềm, có cảm giác bầy nhầy, bóp mạnh rất đau. Hàng ngày tôi phải chịu đựng các cơn đau và chán nản. Buồn khi nhìn thấy cái cổ biến dạng của mình. Tôi nghĩ đời mình chẳng còn sống được bao nhiêu, còn sẽ thế này mà chết thì uổng lắm. Vậy thì hãy tận hưởng vui chơi cho thỏa thích. Từ đó tôi bước vào ăn chơi sa đọa, tụ tập bạn bè, rượu chè trai gái để quên đi tình cảnh của mình. Gia đình vợ con buồn phiền, nhưng chẳng ai ngăn được tôi. Tôi cứ trượt dài trong các cuộc vui chơi, sức khỏe bị hủy hoại dần. Từ một thanh niên thật thà hiền lành, tôi trở thành kẻ sa đọa, sống buông thả và bệnh tật đầy mình, khiến sức khỏe ngày càng giảm sút nhanh chóng. Toàn thân tôi đau đớn, nhức nhối không sao chịu được khi bệnh biến chứng và di căn khắp cơ thể. Bệnh trở phát ngày một nặng hơn. Tôi được người quen giới thiệu môn nhân điện. Môn này gần giống tổng hợp giữa thiền, yoga và khí công. Mỗi ngày tôi ngồi thiền 4 đến 5 tiếng, cũng thấy cơn đau giảm bớt. Những bệnh như cảm, sốt, ho, sổ mũi tạm đỡ hơn. Nhưng ngày nào tôi không tập thì ngày đó cơn đau nhức vẫn hoành hành. Không chỉ đau nhức khôn thấu, mà hễ cơ thể tôi bị xước sức chỗ nào là vết thương cứ lở loét không lành được. Tập nhân điện chỉ giúp tôi phần nào giảm được cơn đau, chứ không trị hết bệnh được. Lúc đó tôi thường sốt liên tục, hàng tháng đều phải đi viện để tiêm thuốc, nhưng không cắt được cơn sốt. Tôi trở nên bi quan, cảm nhận cuộc đời đang dần đến điểm kết thúc.
Biết là mình không sống được bao lâu, nên tôi muốn xuất gia lên chùa tìm sự bình yên cuối đời nơi cõi Phật. Thời gian đó tôi hay nghe những bài giảng của các thầy chùa. Một ngày tháng 4 năm 2016, sau khi thu xếp việc nhà, tôi bắt xe lên chùa Đức Trọng ở Lâm Đồng. Nhưng mới đi được nửa đường đến Nha Trang, người nhà gọi điện báo cho tôi biết tôm nuôi ở nhà bị bệnh chết hết rồi. Tôi phải tức tốc bắt xe về nhà, tính giải quyết xong việc rồi là đi tiếp. Vừa về đến nhà thì có một người giao hàng chuyển đến cho tôi một chiếc hộp. Mở ra tôi mới biết đó là quà của một người bạn tôi quen trên Facebook gửi tặng. Trong đó là cuốn sách Chuyển Pháp Luân, cuốn sách chính chỉ đạo tu luyện Pháp Luân Công. Tôi nhớ có lần tôi hỏi thăm người bạn về bộ môn tu luyện này, nhưng không chú tâm lắm. Giờ bất ngờ nhận được món quà này, có điều gì đó kỳ lạ nên tôi bắt đầu đọc. Đọc hết bài giảng thứ nhất, tôi chấn động với lời giảng của sư phụ Lý, rằng pháp chân chính đã đặt đến tận cổng nhà rồi, nhưng có nhận ra được hay không là do ngộ tính. Tôi xúc động và nhận thấy quá đúng với hoàn cảnh của mình. Tôi biết mình không cần phải đi đâu để tu nữa, mà tu chính pháp môn này. Cuốn sách Chuyển Pháp Luân thật sự rất kỳ diệu. Càng đọc tôi càng thấy thích. Sao mà hay quá. Chính tôi cũng thấy lạ. Bình thường tôi rất ít đọc sách, ngại đọc tài liệu có nhiều chữ. Vậy mà khi đọc cuốn sách Chuyển Pháp Luân, tôi bị cuốn hút và hiểu ra nhiều điều. Tôi hiểu ra được nguyên nhân bệnh tật và mọi khổ nạn trên cuộc đời này là vì đâu. Khi tôi đọc đến cuối bài 1, tôi liền ngồi đả tọa bài công pháp số 5. Cơn đau ập đến thật khủng khiếp, đến mức dường như không thể nào chịu đựng được. Nước mắt, nước mũi tôi nhỏ ròng xuống bàn chân. Tôi chỉ ngồi được 15 phút rồi bỏ cuộc. Cơn đau hành hạ tiếp tục cả khi ngủ. Tôi nghĩ, thôi, có chết cũng được, vì sống cũng không xong, cứ ngồi đại đi. Thế là tôi quyết tâm ngồi đả tọa tư thế song bàn và duy trì được 45 phút. Rồi cơn đau lại kéo đến, nó thoát ra từ các đầu ngón tay, ngón chân. Tình trạng này kéo dài mấy ngày, sau đó thì cơn đau giảm dần. Ngày trước thì ngày nào cũng đau, giờ cơn đau biến mất hoàn toàn. Điều kỳ lạ khi tôi đọc đến bài giảng thứ 7, sư phụ giảng về việc uống rượu và hút thuốc. Đọc buổi trưa thì đến chiều tôi bỏ thuốc, bỏ uống rượu ngay. Trước đây mỗi ngày tôi hút 2-3 bao thuốc lá, đã tìm mọi cách cai bỏ nhưng không thành. Giờ chỉ đọc sách mà tôi bỏ hẳn. Nhờ đọc sách tu sửa tâm tính theo chân thiện nhẫn và luyện 5 bài công pháp, sức khỏe tôi cải biến rõ rệt. Sau 2-3 tháng, mọi bệnh tật, đau đớn hết hồi nào không hay. Da thịt tôi lành lại rất nhanh, làm việc nặng nhọc cũng không mệt. Lúc trước có bệnh rất sợ ra trời nắng trời mưa, còn giờ thì không có ngại gì hết. 6 năm trôi qua, tôi hoàn toàn khỏe mạnh kể từ ngày tập Pháp Luân Công. Tôi không phải dùng đến thuốc, người lúc nào cũng tràn đầy năng lượng, không hề giống như một bệnh nhân ung thư. Khối u ở cổ của tôi tuy không mất đi hoàn toàn, nhưng nó chuyển sang thể rắn và không hề đau. Một lần chở vợ con đến bệnh viện khám bệnh, tiện tôi hỏi bác sĩ về bệnh tình của mình. Tôi bị ung thư tuyến giáp hạch nhưng sao mãi không chết. Bác sĩ giải thích rằng cây khi bị chặt nó sẽ bung ra nhiều nhánh. Bệnh của tôi đã di căn, nó sẽ phá hủy rất nhanh cơ thể. Bác sĩ đã gọi tôi vào siêu âm. Sau khi kiểm tra kỹ, bác không nói cụ thể bệnh tình tôi thế nào, mà chỉ kinh ngạc thốt lên: "Ồ, kỳ lạ, không thể lý giải được, không thể tưởng tượng được, kỳ lạ quá, kỳ lạ đến như thế." Tôi giải thích là nhờ tập Pháp Luân Công mới được như thế, rồi tặng bác sĩ tài liệu về môn tập. Bệnh tật không chừa một ai, mắc bệnh rồi mới biết sức khỏe đáng quý hơn vàng ròng. Tôi là một thanh niên có sức khỏe, vậy mà từ sớm đã chịu cảnh bệnh tật. Tôi thấu hiểu nỗi khổ cực ấy, nhất là còn làm khổ những người thân. Tôi là người may mắn hơn những người khác là đã không chết sớm.
Nhưng 16 năm chịu đựng trong đau đớn với bản án bệnh ung thư tuyến giáp hạch di căn đã đủ để muốn chết đi còn đỡ khổ hơn. Sau 16 năm chờ đợi, tôi đã nắm lấy cơ hội và bước trên con đường tu luyện. Nhờ tu luyện chân chính, buông bỏ nhân tâm, thanh thản đối diện với bệnh, tôi mới có những năm tháng bình yên, khỏe mạnh. Từ một người nóng giận bực tức vô cớ, đập chén đập bát, quát tháo vợ con rất hung tợn, tôi đã thay đổi hoàn toàn. Từ một người mang trọng bệnh trở thành người khỏe mạnh, từ một kẻ bất cần đời giờ luôn vui tươi, sống lạc quan. Vợ tôi nhận thấy sự thay đổi tuyệt diệu ở tôi nên cũng bước vào tu luyện. Tôi vô cùng biết ơn món quà ngày ấy. Nhờ đó tôi đã tìm được chính pháp, bước sang trang khác tươi đẹp. Cuộc đời mỗi người đều có an bài, nhưng cơ hội đến xin đừng bỏ qua. Đó là lời chân thành tôi muốn gửi đến mọi người. Tôi xin để lại số điện thoại của mình để minh chứng: 038 747 8110. Câu chuyện của chúng tôi đến đây là hết. Cảm ơn sự theo dõi của quý khán thính giả. Xin hãy cho chúng tôi biết cảm nhận của quý vị về câu chuyện trong phần lời bình. Nếu yêu thích chương trình, xin quý vị hãy bấm like, share, đăng ký kênh để nhận được thông báo cho các số ra tiếp theo của chúng tôi. Kính chúc quý vị một buổi tối an lành và hạnh phúc.